Vâng, xin chào các bạn nhé. Ở bài học này mình sẽ làm mọi người một cái ví dụ về hoạt hình nó chạy như thế này nhá. Đó, nó sẽ tạo chạy như này thì hết sức là đơn giản thôi. Đầu tiên chúng ta nhìn về cái cấu trúc của cái tổng com của chúng ta, nó sẽ gồm có một com này, một soi và một sape. Sape của mình là tạo ra mình cái chậu, và thứ hai là về hình thức của một com cây. Com về cái chậu này thì thứ nhai như này nhá, mình sẽ phân tích từ trên ngọn sẽ đi xuống gốc, được chưa? Ở cái phần ngọn này thì phần ngọn này chúng ta sẽ thấy là cái chậu được ra rất là đơn giản, là mình sẽ tạo thành từ các sape vào với nhau nha. Đây là kiến thức hoàn toàn phụ thuộc vào trong ở những cái bài trước mình có giới thiệu với các bạn về những cái vẽ cái hình thù của trên AIA như thế nào, thì ở bài học này thì mình sẽ đây, tức là chúng ta sẽ tổng hợp lại tất cả các kiến thức đó để làm được một cái đoạn phim hoạt hình nó như này nhá. Đó thì đây mình sẽ cho nó vào một sape thì nó sẽ được một cái hình cái chậu hoa như này nhá. Đó, màu sắc fill cho ke vân vân, và lại các me gỡ bát thì chúng ta sẽ tạo được một cái chậu hoa, được chưa? Còn ở cái hàm mà chúng ta cái hàm đây, ở đây thì mình ở cái chỉ số com cây đi thì mình sẽ dùng thêm chức năng là cái hiệu ứng effect là CC Penit nha. Thì để vào cái hiệu ứng đấy thì rất là đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần đây hiệu ứng Open đi, thì chúng ta chỉ cần ra cái effect này gõ vào CC Penit để tìm thấy nó thôi. Chúng ta có thể kéo được nó, được chưa? Đó, chúng ta sử dụng CC Penit, được chưa? Rồi, CC Penit nó sẽ ra cái chỉ số này nhá. Thì chúng ta kéo xuống cái com cây này. Trong cái com cây này chúng ta tạo ra được một cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ sửa cái code của cái thằng này nhá. Sửa cái code của ấy đi. Sửa cái code của chỉ số pen này đi. Ta sẽ dùng cho nó cái hàm này đi. Hàm machine trong time.matp nhân 30. Thì khi đấy thì chúng ta sẽ được một cái hàm đó, nó sẽ chạy như này nhá. Còn cái hàm machine thì rất đơn giản thôi, đa số nó trong cái JavaScript này. Đó, chúng ta sẽ có hàm machine, matp vân vân. Đó, xong nhân với time thì tất cả đều là trong cái đây, ví dụ như cái time này thì mình chọn vào cái time này nhá, là cái ra value này. Nó không thì vào đấy, chọn cây và chọn time nhá. Thì mình chỉ cần sửa như vậy thôi. Thì mình nhân với matp và mình nhân với 30 thì sẽ được cái gốc cây nó sẽ di chuyển như cái kiểu này, là nó bị một cái cơn gió đấy nó thổi, đúng không? Nó sẽ tạo ra một cơn gió đấy nó thổi. Ok. Thì đây là cái ngọn. Còn cái phần cây của mình đây, mình sẽ sang cái com cây đi, mình nhấp vào đây. Mình nhấp 2 lần thì mình sẽ sang cái com cây. Thì tương tự vậy, trong cái com cây ấy, thì nó cũng ở đây, ví dụ như mình sẽ cho nó biến dần. Thì thực tế bản chất ra những cái này đều là những cái sape, được chưa? Các bạn có thể thấy là nó đều là các sape. Mình ở đây mình đang cho nó scale chạy từ 0 cho đến 100% ở ngay cái giai đoạn đầu tiên luôn, được chưa? Thì nó để nó hiện ra, nó xuất hiện như này. Còn tất cả những cái hình lá, hình hoa như này thì đều là các sape nha các bạn. Mình đều sử dụng các sape và sau đó là mình ấy thôi. Đấy, mình chỉ đa số sử dụng các sape và sau đó thì là mình pass nó, mình convert pass nó, thì để mình chỉnh sửa chi tiết từng cái một thì mình sẽ làm như vậy. Thì để làm được một cái đoạn hiệu ứng này thì chúng ta cần phải gọi là luyện tập rất là nhiều. Để về trong các lĩnh vực về hoạt hình thì chúng ta cần phải luyện tập rất là nhiều để tạo ra các nhân vật vân vân, có thể kết hợp giữa Photoshop, AIA. Nói chung là trên AIA thì mình chỉ được đơn giản là AIA là hành động, còn Photoshop là ảnh tĩnh. Thì trong tất cả những cái trường hợp này thì chúng ta đều có thể gọi là chúng nó liên kết được với nhau. Chúng ta có thể dùng thêm AIA và Photoshop để liên kết các phần mềm lại với nhau để được những tác phẩm về phim hoạt hình. Nói chung là tất cả các nói chung là trên AIA chúng ta có thể diễn hoạt tất cả những cái hiệu ứng của tất cả các video chúng ta được xem trên internet thì hoàn toàn có thể làm được bằng AIA nhá. Thì AIA rất là mạnh, vì vậy mà và rất là rộng nữa. Thì ở cái việc học với AIA thì mình sẽ chỉ là hướng dẫn với mọi người về, chia sẻ với mọi người về những cái kinh nghiệm và những cái gọi là lý thuyết mà để chúng ta phát triển ra những cái nhánh khác nhau nữa, để học thêm các phần mềm khác để liên quan nữa, để phát triển thêm về cái chuyên ngành của AIA của mình nhá.